Chào tất cả các bạn. Hôm nay mình sẽ hướng dẫn các bạn gắn thêm ổ làm Rayback cho NXT8. Đầu tiên các bạn gắn cho mình một cái ổ để làm Rayback. Sau khi các bạn gắn vào, các bạn phải kiểm tra trong nmpcon phần disk. Các bạn sẽ thấy ngoài cái phân vùng chúng ta dùng để cài đặt Linux thì sẽ có thêm một cái ổ mới. Ví dụ trong video này tôi sẽ sử dụng cái ổ đĩa có tên là SDB để làm ổ Rayback mới. Việc đầu tiên chúng ta phải format cái ổ cứng này sang cái phân vùng là ext4 hoặc là XFS, hai cái phân vùng mà Linux hỗ trợ. Các bạn cũng có thể kết hợp với StreamSSD để tối ưu hóa cái tốc độ ghi và xóa của SSD. Trong clip này tôi sẽ không hướng dẫn các bạn stream nữa. Các bạn có thể tìm hiểu trên Google hoặc xem ở một bài hướng dẫn khác của tôi. Chúng ta bắt đầu nhé. Đầu tiên thì chúng ta tiến hành format. Format thì chúng ta cũng có nhiều cách để format. Chúng ta có thể dùng lệnh. Ở đây tôi dùng lệnh nhé. Các bạn mở cái cửa sổ terminal lên. Đây các bạn chú ý, ở đây là cái ổ đường dẫn ổ của ta là SDB. Chúng ta gõ lệnh này mkfs viết thường nhé. ext4 cách ra viết y cái đường dẫn đây xuyệt dev xuyệt sdb, chúng ta enter. Đấy, các bạn chờ một tí, xong nhá. Các bạn refresh lại. Đấy, các bạn thấy nó chuyển sang cái file system là ext4. Đấy, bước tiếp theo là chúng ta sẽ tạo một cái thư mục ảo để chúng ta mount cái ổ này vào. Các bạn mở file system lên. Các bạn có thể tạo đâu được, cái đây tôi tạo ngay ngoài thư mục gốc nhá. Và chuột này, create new folder này. Bên đây tôi gõ lại đi, ví dụ tôi gõ là Rayback 2. Đây. Rồi bây giờ chúng ta tiến hành mount vào. Mount thì các bạn chọn đúng cái ổ cần làm Rayback nhá. Chọn này. Các bạn ấn chữ mount này. Chúng ta có thể mount bằng lệnh. Ở đây tôi hướng dẫn bằng giao diện đồ họa cho các bạn dễ làm quen. Các bạn kích vào đây cái format cũng được. Nó hỗ trợ chúng ta hai cái định dạng hệ thống. Đây, mount point thì các bạn kích vào cái dấu 3 chấm này, chọn đến cái thư mục chúng ta vừa tạo. Các bạn kích 2 lần nữa nhá. Ok. Xong, các bạn ấn ok. Nó cảnh báo nó sẽ xóa hết dữ liệu ở trên cái ổ cứng này. Các bạn ấn Z để tiếp tục. Xong. Chúng ta đã mount thành công này, các bạn thấy không? Đấy, sau khi cái bước chúng ta mount thành công rồi ấy, thì chúng ta sẽ thực hiện cấu hình ở trên NXT console. Ở đây các bạn có thể tắt đi được rồi. Tắt luôn đi. Các bạn mở NXT console lên. Các bạn bấm vào cái IO của mình nhá. Vào phần Disman IO option. Ở đây cái phần system path, các bạn chú ý vào cái mục WKS root. Đây, hiện tại giờ mặc định của nó đang lưu cái Rayback chúng ta ở cái đường dẫn là MNT NXP WKS. Bây giờ các bạn có thể muốn thêm vào cái đường cái ổ cứng vừa rồi cũng được. Tức là sẽ đầy cái ổ mặc định này thì nó sẽ chuyển sang cái ổ chúng ta mới add theo thứ tự trên dưới. Chúng ta có thể sắp xếp được ở đây này, trên dưới. Ở đây tôi sẽ hướng dẫn các bạn thêm ổ mới và sẽ không bỏ đi ổ cũ nhá. Đây, các bạn chọn ổ cũ đây, các bạn remove đi, ấn dấu trừ này. Xong. Bây giờ các bạn dấu cộng, chúng ta thêm vào cái ổ chúng ta vừa mount. Đây, chúng ta về cái thư mục gốc đã, phải bấm thư mục gốc này. Chúng ta kích đúp vào cái Rayback 2, ấn ok.
Đây, nó thêm vào đây. Đấy. Trường hợp chúng ta muốn chúng ấn OK là xong thôi. Đấy. Thì bây giờ là nó sẽ lưu ra back vào cái ổ mới của chúng ta. Các bước thực hiện ở đây là hoàn tất. Đấy, ví dụ trong trường hợp các bạn muốn sử dụng hai ổ thì các bạn cũng chỉ vào các bạn thêm vào thôi. Đây trường hợp này tôi ví dụ tôi thêm lại cái ổ lúc đầu nhé, ổ mà là trong MT mặc định nhá. Đây chúng ta ấn vào dấu cộng này. Đây MT NXB. Tôi lưu cái S đây. OK. Đấy, như trường hợp này nó sẽ chạy từ trên xuống dưới thì các bạn nó sẽ đầy ổ này, nó sẽ xuống ổ này. Các bạn cứ vậy các bạn làm thôi. Ở đây tôi để một ổ. OK. Thì sau này trong quá trình thực hiện có gì vướng mắc các bạn có thể liên hệ cho mình qua fanpage của mình nhé. Xin cảm ơn các bạn đã theo dõi. Các bạn nếu thấy clip có ích thì vui lòng cho mình một like và bấm theo dõi bên mình. Chào các bạn.